Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Hôm nay mình sẽ tiếp tục làm video reaction về động vật. Tuy nhiên lần này thì mình sẽ không làm về các con thú ở châu Phi nữa, mà sẽ làm về một loài côn trùng, đó là bọ ngựa. Đầu video thì mình sẽ bình luận 10 trận đại chiến của bọ ngựa. Và sau phần này thì mình sẽ cung cấp sự thật thú vị về loài bọ ngựa nhé. Đầu tiên sẽ là trận chiến với kỳ nhông của bọ ngựa. Một con kỳ nhông khá to và to hơn so với bọ ngựa. Kỳ nhông le lưới định tấn công nhưng bị bọ ngựa khóa mõm bằng hai chi trước. Sau đó thì bọ ngựa ăn sống luôn kỳ nhông. Tuy nhiên thì kỳ nhông vẫn rất khỏe, nó đủ sức để đẩy bọ ngựa ra. Trận chiến tiếp theo giữa rắn và bọ ngựa. Một con rắn khá nhỏ, tuy nhiên có nọc độc rất nguy hiểm. Bọ ngựa đã phát hiện ra nó và trong tư thế sẵn sàng tấn công. Con rắn đã bị tóm. Pha ra đòn rất chuẩn xác của bọ ngựa. Tuy nhiên con rắn cũng chống trả bằng cách giãy đành đạch. Bọ ngựa tóm vào phần thân giữa nên là phần đầu rắn vẫn có thể di chuyển và cắn bọ ngựa. Con rắn tiếp tục giãy giụa để thoát khỏi đòn khóa của bọ ngựa. Con rắn đã cắn vào bọ ngựa khiến bọ ngựa bị đau và phải buông nó ra. Nhìn màu sắc thì có vẻ đây là một loài rắn độc rất nguy hiểm. Rắn ta đã có một phen hú vía. Tiếp theo sẽ là cảnh bọ ngựa săn chim ruồi. Chim ruồi là loài chim nhỏ nhất thế giới, có chiều dài chỉ đạt 5 đến 6 cm. Vì thế chúng đủ nhỏ để bọ ngựa có thể săn được. Màu sắc của bọ ngựa trùng với màu của lá cây nên chim ruồi không phát hiện ra nó. Dù sao thì bọ ngựa cũng rất khỏe vì có thể giữ được con chim. Bọ ngựa có thói quen chỉ ăn con mồi còn sống. Bọ ngựa vừa giữ được cơ thể của nó, cộng thêm cả trọng lượng từ con chim. Bọ ngựa quả thật rất khỏe so với kích thước của nó. Một cặp bọ ngựa đối đầu với dế bụi. Chúng đang giao phối, tuy nhiên lại có một con dế bụi xuất hiện gần đó. Dế bụi là một loại côn trùng vừa ăn cỏ vừa ăn thịt, nó cũng rất là khỏe. Bọ ngựa cái tấn công trước, dế đã tránh được. Hai con bắt đầu đọ sức. Con bọ ngựa trống đã tẩu thoát rồi. Cuối cùng thì bọ ngựa mới là kẻ bị săn. Nó không ngờ đối thủ của mình lại mạnh đến thế. Tiếp theo sẽ là cảnh kỳ đà săn bọ ngựa. Chênh lệch về kích thước là quá lớn nên không có cơ hội nào cho bọ ngựa. Lần này cháu của kỳ nhông là kỳ đà đã trả thù thành công cho ông của mình. Và đây là cảnh bọ ngựa lớn săn bọ ngựa nhỏ. Bọ ngựa cũng là loài nổi tiếng với sở thích ăn thịt đồng loại. Tắc kè săn bọ ngựa. Một con tắc kè có 3 cái sừng rất đẹp. Tắc kè thì bắt mồi bằng cách bắn lưỡi từ trong miệng ra. Chất dính trong lưỡi làm cho bọ ngựa bị cuốn theo và không thể thoát ra được. Đây là cảnh bọ ngựa bị nhện săn. Một con nhện rất to và lông lá. Nhện không những to hơn mà còn có vết cắn chứa nọc độc, nên bọ ngựa không có cơ hội sống sót. Tiếp tục là cảnh bọ ngựa bị săn. Lần này là một con nhím. Con bọ ngựa rất to nhưng lại quá nhỏ để đương đầu với con nhím khổng lồ. Bọ ngựa chống trả bằng cách dùng càng đập. Nhưng nó không xi nhê gì cả, kiểu như trứng trọi đá ấy. Chênh lệch về kích thước là quá rõ trong trường hợp này. Bọ ngựa bị kiến cắn. Bọ ngựa là loài côn trùng rất mạnh mẽ, tuy nhiên thì lần này nó đã bị hạ bởi một sinh vật rất nhỏ, với slogan kinh điển: tao yếu nhưng anh em tao đông. Trận đấu tiếp theo giữa bọ ngựa và nhện. Con nhện to hơn đáng kể so với bọ ngựa. Bọ ngựa bất động để ngụy trang như một chiếc lá. Nhện có vẻ muốn bỏ đi rồi. Nhưng không, lần này nó đã chắc chắn rằng đây chính là con mồi của mình. Bọ ngựa bắt đầu chống trả nhưng có lẽ nó không đủ sức. Con nhện quá to so với nó. Không những thế, nhện còn có vết cắn chứa nọc độc.
Bọ ngựa sau đó đã chết. Con nhện bắt đầu đóng gói bữa ăn của mình lại bằng tơ. Với nguồn thực phẩm này, nó có thể no trong một thời gian dài. Trận chiến cuối cùng sẽ là giữa bọ ngựa và bọ que gai khổng lồ. Bọ que gai là một trong những loài côn trùng to nhất trên thế giới. Bọ que gai là một loài côn trùng chỉ ăn cỏ chứ không ăn thịt như bọ ngựa. Tuy nhiên nó cũng có thứ vũ khí rất nguy hiểm, đó là gai nhọn ở chân sau, có thể cứa đứt da người dễ dàng. Con bọ que ra sức giãy giụa nhưng nó vẫn không thể thoát ra được gọng kìm của bọ ngựa. Ok, bây giờ thì mình sẽ cung cấp các sự thật thú vị về bọ ngựa. Bọ ngựa là một loại côn trùng có hơn 2.400 loài khác nhau ở 430 chi và trong 15 họ. Bọ ngựa phân bố trên toàn thế giới trong môi trường sống ôn đới và nhiệt đới. Chúng có đầu hình tam giác với đôi mắt lồi được hỗ trợ trên chiếc cổ linh hoạt. Cơ thể thon dài của chúng có thể có hoặc không có cánh, nhưng tất cả các loài bọ ngựa đều có chân trước được mở rộng và thích nghi để bắt và kẹp con mồi. Tư thế đứng thẳng, không chuyển động với cẳng tay gập lại, nên trong tiếng Anh nó còn được gọi là praying mantis, nghĩa là bọ ngựa cầu nguyện. Họ hàng gần nhất của bọ ngựa là mối và gián. Bọ ngựa chủ yếu là những kẻ săn mồi bằng cách phục kích, nhưng một số loài bọ ngựa sống trên mặt đất cũng có tập tính truy đuổi con mồi. Tuổi thọ của chúng khoảng 1 năm. Ở vùng khí hậu mát mẻ, con cái đẻ trứng vào mùa thu, sau đó chết. Trứng được bảo vệ bởi những viên nang cứng và nở vào mùa xuân. Con cái đôi khi ăn thịt bạn tình sau khi giao phối. Bọ ngựa là một trong những loài côn trùng thường được nuôi làm thú cưng. Chúng có tầm nhìn lập thể 3 chiều. Chúng định vị con mồi bằng cách nhìn. Mắt ghép của chúng chứa tới 10.000 mắt con. Một khu vực nhỏ ở phía trước được gọi là hố mắt có thị lực lớn hơn phần còn lại của mắt và có thể tạo ra độ phân giải cao cần thiết để kiểm tra con mồi tiềm năng. Chế độ ăn của bọ ngựa. Bọ ngựa nhìn chung là một loài động vật chân đốt săn mồi. Phần lớn các loài bọ ngựa là những kẻ săn mồi phục kích, chỉ ăn con mồi còn sống trong tầm với của chúng. Chúng có thể ngụy trang và đứng yên, chờ đợi con mồi đến gần hoặc rình rập con mồi bằng những động tác chậm chạp, lén lút. Bọ ngựa lớn đôi khi ăn những con bọ ngựa nhỏ cùng loài. Chúng cũng ăn động vật có xương sống nhỏ như thằn lằn, ếch, chim nhỏ và cá. Hầu hết bọ ngựa sẽ rình rập các con mồi vô tình tiến lại gần nó. Tuy nhiên chúng sẽ đi săn mồi xa hơn nếu trong tình trạng quá đói. Khi đã ở trong tầm ngắm, bọ ngựa tấn công nhanh chóng để bắt giữ con mồi bằng 2 chân trước có gai nhọn. Một số loài sinh sống tại mặt đất và vỏ cây sẽ tích cực truy đuổi con mồi hơn. Bọ ngựa bị săn bởi các loài động vật có xương sống như ếch, thằn lằn và chim, và bởi các động vật không xương sống như nhện, các loài ong bắp cày lớn và kiến. Một số loài ong bắp cày sẽ làm tê liệt bọ ngựa để làm thức ăn nuôi con non. Nói chung, bọ ngựa tự bảo vệ mình bằng cách ngụy trang. Hầu hết các loài bọ ngựa có màu sắc được thích nghi để giống với tán lá hoặc các màu của môi trường, để tránh kẻ săn mồi và để bẫy con mồi tốt hơn. Những loài sống trên các bề mặt có màu đồng nhất như đất trống hoặc vỏ cây có phần thân giữa được làm thẳng để loại bỏ các dấu vết có thể khiến chúng bị phát hiện. Bọ ngựa hoa là một họ bọ ngựa khác với bọ ngựa thông thường. Chúng ngụy trang thành những bông hoa rất giống thật để thu hút con mồi đến thu thập phấn hoa và mật hoa. Khi bị đe dọa trực tiếp, nhiều loài bọ ngựa đứng cao và dang 2 chân trước với đôi cánh xòe ra. Việc xòe cánh làm cho bọ ngựa có vẻ lớn hơn và đáng sợ hơn. Một số loài bọ ngựa còn tăng độ tỏ ra nguy hiểm bằng màu sắc sặc sỡ và hoa văn trên cánh sau và bề mặt bên trong của chân trước. Nếu sự đe dọa vẫn còn, một con bọ ngựa có thể tấn công bằng chân trước của nó để kẹp hoặc cắn. Ok, như vậy là video đã hết. Lần này thì mình đã đổi mới cách làm video, không dùng facecam quá nhiều. Hy vọng rằng các bạn sẽ yêu thích nó nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.